Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Thanh Cooking, món chay mỗi ngày ha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là nước chấm, mà nước chấm mắm nêm chay nha các bạn. Các bạn thấy hấp dẫn không? Cái này mình chấm với bồ lưỡi rất là ngon nha các bạn. Thấy hấp dẫn ha. Bây giờ mình sẽ quay một cho các bạn xem ha. Cái vị nó thì nó có cái mùi hật lên của mắm á các bạn. Mình sử dụng mắm đậu ha, mắm chay á các bạn, rồi thơm nè. Cái các nguyên liệu thì mình rất là dễ tìm các bạn ở chợ luôn đó, như là thơm nè, sả nè, ớt nè, này kia rất là hấp dẫn luôn các bạn. Chấm với lại bồ lụi đó ha, chấm với lại mấy cái món nướng đồ đó các bạn, cũng rất là ngon nha. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là cái nước chấm bò cuộn lá lốt nha các bạn, mà chay ha. Thì trước tiên thì mình sẽ có đây là cái chén mắm đậu nè các bạn, mình sẽ sử dụng 50g ha. Ở đây là bột ngọt nè, đường nè. Tiếp theo thì mình sẽ có đây là 1/4 của cái miếng thơm á các bạn, khóm ha. Thì một cọng sả, một trái ớt tươi, là một tép tỏi nha các bạn. Với lại mình sẽ sử dụng một cái ly nước lọc này nè các bạn. Giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Rồi, trước tiên thì chúng ta sẽ xắt sả trước nha các bạn. Thì mình sẽ sử dụng một cọng sả, thì các bạn cứ xắt nhuyễn nó ra. Các bạn xắt nó ra rồi mình sẽ băm nhuyễn nó nha. Các bạn nào mà thích mua sả ở chợ á, người ta đã băm sẵn á, cũng nhận được ha, nhưng mà nó không thơm bằng cái sả mà mình mua sả cộng đem về mình băm á các bạn, thì nó sẽ thơm hơn ha. Mùi sả nó rất là thơm các bạn. Thì các bạn cứ xắt ra như thế. Rồi bây giờ mình sả thì mình đã băm nhuyễn rồi đó các bạn. Rồi thì mình để cho nó ra một cái dĩa ha. Thì sả mình sẽ băm xong thì tiếp thì mình sẽ băm tỏi nha các bạn. Tỏi thì các bạn đập chặt nó ra, hoặc là các bạn xắt miếng ra cũng được, rồi mình cũng sẽ băm nhuyễn nó ra luôn các bạn. Các bạn cứ băm nhuyễn nó ra hết. Rồi bây giờ sả thì mình cũng đã băm xong rồi đó các bạn. Mình cũng để ra một cái dĩa luôn. Kế tiếp thì tới bắt đầu ớt thì các bạn cũng sẽ xắt nó ra nha. Các bạn băm nhuyễn nó ra luôn. Các bạn thích ăn ớt tươi mà băm nhuyễn thì các bạn cứ băm nhuyễn. Còn mình đó thì mình sẽ không có băm cho nó nhuyễn quá các bạn, chỉ cần vừa là được. Tại vì như vậy thì nó còn cái độ hơi cay cay ha. Đó là mình chấm đồ ăn á các bạn, nó cũng rất là ngon. Cái tiếp thì bắt đầu khóm. Khóm thì có nhiều chỗ người ta gọi là thơm á các bạn, thì mình cũng sẽ xắt nó ra, xắt nhuyễn nó ra các bạn. Bạn xắt ra cho nó mỏng ha, hoặc là các bạn có thể xắt nó mỏng ra như thế rồi các bạn bỏ vô cối quay sinh tố á, thì các bạn quay cho nó nhuyễn mịn ra ha. Các bạn nào thích mà để thơm á, có cái của nó ăn cho nó ngon á, thì các bạn thích cái thơm luôn á, thì các bạn để, hoặc là các bạn có thể dắt cái nước, bạn lấy cái nước rồi các bạn để một lát nữa mình xào, mình làm cái mắm nêm cũng được luôn các bạn. Mình thì mình thích có cái thơm luôn ha, cho nó hơi có độ hơi chua ngọt đó các bạn, cho nó hấp dẫn ha. Thì các bạn cứ băm nhuyễn nó ra. Thì mình cũng đã băm nó xong rồi đó các bạn. Rồi bây giờ thì mình đã băm nhuyễn rồi nè, khóm mình đã băm xong rồi nè các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đi nấu thôi ha. Các bạn thấy không, mình băm rất là nhuyễn luôn, băm đã nhuyễn rồi đó các bạn. Rồi cái bước tiếp theo thì chúng ta sẽ bắt một cái chảo lên trên bếp ha, để cho chảo nóng thì chúng ta sẽ cho dầu vô.
khi mà dầu của chúng ta nóng á các bạn thấy khi mà cái chảo của mình nó nóng để dầu nó bắn tim lên ha. Mình sẽ cho tỏi vô để chúng ta phi cho nó thơm á các bạn. Để vô mình sẽ phi cho nó vàng lên đó các bạn. Đó, bắt đầu tỏi của mình nó phi rất là mau. Nếu mà dầu nóng thì mình phi rất là mau. Nó đã vàng và thơm ha. Thì chúng ta sẽ nó vừa vàng tỏi của mình là được ha. Thì kế tiếp thì chúng ta sẽ cho thơm vô. Mình sẽ cho khóm cho mình xào trước nha các bạn xào khóm cho nó chín ha. Đó, các bạn xào khoảng chừng 5 phút. Tại vì 3 phút tới 5 phút là được rồi đó các bạn. Thì khóm của mình nó rất là mau chín, tại vì mình đã băm nhuyễn rồi nên rất là mau chín luôn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cho cái phần khóm của mình thì nó đã ấy, thì mình sẽ cho cái phần mắm đậu đó vô các bạn. Cho vô đây ha các bạn. Đậu thì mình sử dụng 50g ha. Các bạn tiếp theo thì các bạn sẽ cho mình cho 50g mắm đậu vô thì các bạn cứ nước dầm nó ra cho nó nhuyễn nhuyễn. Các bạn xào sơ sơ cái bắt đầu mình sẽ cho nước lọc vô nha các bạn. Mình sử dụng cái ly nước lọc đó là khoảng 80ml. 80ml nước lọc đó các bạn. Các bạn làm cái nước chấm thì mình làm nó hơi sền sệt đó các bạn. Mình sẽ chấm nó ngon hơn ha. Đó, thì các bạn cứ cho nước vô thì mình dầm cái phần mắm đậu của mình ra cho nó mịn ha. Các bạn để cho nó cái phần mắm đậu với lại các bạn cứ dầm nó ra mịn mịn như thế đó. Thơm của mình ha. Nó thơm. Quậy nó ra là một lát là nó tan ra hết đó các bạn. Phải nêm lại nha các bạn. Thì các bạn để như thế mà nó tan ra hết thì các bạn để cho nó sôi khoảng chừng 5 đến 7 phút là nó đã sôi đó các bạn. Đó, bây giờ nữa cái nồi nước của mình cái chảo mắm đậu của mình nó đã sôi rồi nè. Bắt đầu kế tiếp thì chúng ta sẽ nêm gia vị vô nha. Trước tiên thì mình sẽ cho đường, cho 2 cốc đường đó các bạn. 2 cốc thì mình sẽ cho vô 2 cốc đường. Tiếp theo thì mình sẽ cho bột ngọt nha các bạn. Mình sẽ cho nửa muỗng cà phê bột ngọt. Tại vì cái mắm đậu của mình nó rất là mặn các bạn, cho nên mình sẽ đẩy đường với bột ngọt là thôi. Rồi một lát rồi các bạn nêm lại coi ha. Nêm lại coi nó vừa ăn hay chưa nha. Nếu mà nó vừa ăn thì thôi. Còn nếu mà nó chưa thì các bạn có thể nêm lại thêm nữa ha. Thì nó sôi lên đó, các bạn thấy bọt thì mình sẽ vớt bọt bỏ nha. Thì các bạn để cho nó sôi lại khoảng chừng 10 phút nữa là được rồi đó các bạn. Để cho nó sôi lại lên. Mùi mắm nó thật lên rất là thơm các bạn. Nó thơm, nó ngọt ngọt ha, nó mặn mặn hơn nữa các bạn. Rất là vừa ăn. Lát nữa mình chấm với lại cái này các bạn chấm với lại bò cuốn lá lốt ha, rất là ngon. Giờ cuối cùng mình sẽ cho sả vô nha. Ớt mình cũng sẽ cho vô luôn các bạn. Các bạn thấy hấp dẫn không? Cái chảo mắm nêm của mình rất là ngon. Rồi bây giờ mình sẽ tắt bếp nha các bạn. Rồi bây giờ thì cái món nước chấm mắm nêm của mình thì giờ nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cái này thì mình chấm với lại các món nướng rồi ha, rất là ngon các bạn. Rất là bò con lá lốt á, rất là hấp dẫn luôn. Giờ thì cái món chấm mắm nêm của mình thì nó đã hoàn thành rồi các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.